khách đã sang sông, đò quay bến cũ nắng hồng chiều thu. Bài thơ Chuyến đò sang sông, tác giả và diễn ngâm Nguyễn Viết Thành. Bao năm mà vắng trên đời, thương yêu nhưng nhớ bồi hồi trong con. Một lòng gìn giữ sắc son, họ hàng hiếu hạnh nước non tình. Chờ đợi mà vẫn cười tươi, sớm hôm tầng không màng. Thân này chẳng kể gian nan, hy sinh tất cả vì đàn con. Chợ mai rồi đến chợ chiều, cơm ăn áo mặc đủ điều lo toan. Cầu mong con cái khôn ngoan, dân như gã chồng cưới vợ gần xa, trao cho chữ phước gắn mà làm ăn. Cần cô chiều khó siêng năng, như đời của mà làm răng đòi lòng. Suốt đời mà chỉ cầu mong cháu con là sống chuyện đò. Sang sông đò quay